trông nét mặt nhớ người. Hôm đi còn gặp nỉ nói suốt đêm những lời, nào là nói tặng tâm hình để bớt lẽ nói, và còn thề thốt đầu môi yêu chỉ có mình tôi suốt đời. J Entertainment kính mời quý khán giả tham dự một chiều nhạc thính phòng chủ đề Tình khúc Bolero Chủ nhật ngày 19 tháng 2 năm 2017 vào lúc 5 giờ chiều tại Baby Club. Chương trình được sự góp mặt đặc biệt của các ca sĩ nổi tiếng đã được quý vị yêu thích trong nhiều năm qua: Chế Linh, Thanh Tuyền, Hương Lan, Đan Nguyên, Tâm Đoan. Điều khiển chương trình sẽ do nữ ca sĩ kim MC duyên dáng Kim Phượng. Giá vé bắt đầu từ 25 Mỹ Kim. Vé có bán tại Phương My và Baby 832-388-6342.